Em ơi anh thương em lắm, ai đâu đưa đây anh tắm. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh đưa em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Nên đang bao nỗ đâu đại từ đây tiếp sẽ theo cha. Em ơi anh thương em lắm, ai đâu đưa đây anh tắm. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh đưa em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Nên đang bao nỗ đâu đại từ đây tiếp sẽ theo cha. Có sang giàu thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa đời. Ngọt bùi mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tò te tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm. Mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu.
ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Phải có hoa đào mà MC bước lên sân khấu á, là phải chào vài câu. Vâng, và lời nói đầu tiên thì cho phép MC Tấn Du xin thay lời cho những người thực hiện chương trình, dịch vụ nấu ăn bao trọn gói Thầy Phú, cũng như toàn thể các anh em, nhạc công, ekip đến từ âm thanh ánh sáng Quốc Thắm. Xin gửi đến văn viên hay họ, quý vị khách mời, cùng toàn thể các bạn trẻ bằng một lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và một lời chào trân trọng và nồng nhiệt nhất. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, cuộc đời của một con người là món quà quý giá nhất mà cuộc sống đã ban tặng cho loài người chúng ta. Và hai chữ tình yêu cũng làm cho chú ghệ Nhật Trường và cô dâu Mỹ Hoa đến với nhau và yêu nhau, làm cho hai tâm hồn có cùng chung một sự đồng cảm, làm cho hai trái tim yêu có cùng chung một nhịp đập. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, ông Tơ, bà Nguyệt cũng đã khéo sắp đặt mỗi lương duyên của chú ghệ Nhật Trường và cô dâu Mỹ Hoa xích lại gần nhau, rồi hiểu nhau, rồi yêu nhau. Rồi đến ngày hôm nay đây, họ cảm thấy không thể sống thiếu nhau trong một phút giây nào nữa. Vâng, và đó cũng chính là những thông điệp, những lý do mà chúng tôi cũng như là quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Và ngay giây phút trân trọng này đây, thì chúng tôi xin mời quý vị hãy hướng mắt về phía cuối của căn gặp và vang lên một tràng vỗ tay thật to, thật dài mắt quý vị khách mời đi ạ. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, đang tiến về phía trung tâm của sân khấu, đó là hai ngôi sao đẹp nhất và sáng nhất trên bầu trời tình yêu của chúng ta ngày hôm nay. Vỗ tay thật to để chào đón đôi tân lang và tân gia nhân của chúng ta, quý vị ơi. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị,
Và ngay giây phút trang trọng này đây thì chúng tôi cũng không thể nào không nhắc đến, đó là song thân phụ mẫu thân thương của chú Ghệ và cô dâu. Và về phía hai vị đại diện bên họ tộc nhà trai, cho phép chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Trung Trực và quý bà Nguyễn Thị Ngọc Nhung, là hai vị đại diện bên họ tộc nhà trai, cũng là song thân phụ mẫu thân thương của chú Ghệ Nhật Trường ạ. Vâng, và xin trân trọng kính mời hai vị chúng ta hãy tiến về phía sân khấu ạ. Và một tràng vỗ tay thật to để chào đón chú hôn họ tộc nhà trai quý vị ơi. Tộc nhà gái cũng cho phép chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Trương Đình Ngọ và quý bà Nguyễn Thị Mỹ Vân, là hai vị đại diện bên họ tộc nhà gái, cũng là song thân phụ mẫu thân thương của cô dâu Mỹ Hoa. Vâng, và xin trân trọng kính mời hai vị chúng ta hãy tiến về phía sân khấu ạ. Và một tràng vỗ tay thật to để chào đón chú hôn họ tộc nhà gái quý vị ơi. À vâng, và kính thưa tất cả quý vị, và ngay giây phút trang trọng này đây thì cho phép chúng tôi, những người thực hiện chương trình, xin thay lời cho ông bà chủ hôn bên họ tộc nhà trai. À vâng, và kính thưa tất cả quý vị, chắc là ai ai trong chúng ta thì cũng đều nghe ông bà ta ngày xưa cũng có nói một cái câu rất là hay như thế này: gái lớn lên thì phải lấy chồng, và trai lớn lên thì phải lấy vợ. Và theo cái quy luật tự nhiên ấy mà chú Ghệ Nhật Trường và cô dâu Mỹ Hoa, họ đã tình cờ biết nhau và đã quen nhau. Và sau thời gian tìm hiểu thật lâu thì đôi bạn của chúng ta, họ đã quyết định yêu nhau. Vâng, và cũng được sự đồng ý và nhất trí của hai bên gia đình, sự ủng hộ của bạn bè, và có cả sự công nhận của chính quyền địa phương nữa. Vâng, và chính vì những lý do ấy mà ông Tơ, bà Nguyệt đã chính thức kết tóc xe duyên cho chú Ghệ Nhật Trường và cô dâu Mỹ Hoa đến với nhau và yêu nhau. Và cũng chính vì những lý do ấy mà ngày hôm nay đây, ngày mà bách niên giao hợp, dạn dật tinh tú giao hòa, là một ngày lành tháng tốt, được sự đồng ý và nhất trí của hai bên gia đình cũng như là hai bên dòng họ, thì đôi bạn của chúng ta, Nhật Trường và Mỹ Hoa, họ đã quyết định một quyết định lớn nhất trong cuộc đời của đôi bạn chúng ta, đó là nắm tay nhau và tiến tới hôn nhân để kết thành vợ chồng. À vâng, và để chúc mừng cho điều đó thì ngay giây phút trang trọng này đây thì chúng tôi xin mời cô dâu chú Ghệ chúng ta hãy tiến về bàn hoa chúc và cùng nhau khui rượu sâm banh để mừng ngày vui, ngày hạnh phúc của hai bạn đi ạ. Những giai điệu tình yêu, nhưng mà nói lên tình yêu của chú Ghệ Nhật Trường dành tặng cho cô dâu Mỹ Hoa, là Thị Trung, là Trung Thị, là mãi mãi bên nhau. Và cũng ngay giây phút lãng mạn và hạnh phúc này đây thì chú Ghệ Nhật Trường của chúng ta cũng như muốn nói với cô dâu Mỹ Hoa một điều: nhìn em như một chén rượu đào, anh chưa uống cạn mà lòng đã say. Còn nếu như em là một chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, và ngay giây phút lãng mạn và hạnh phúc này đây thì sao quý vị không cho cô dâu chú Ghệ chúng ta một tràng vỗ tay thật to để chúc mừng ngày vui, ngày hạnh phúc của cô dâu và chú Ghệ được không ạ? Ngay giây phút lãng mạn và hạnh phúc này đây thì cô dâu Mỹ Hoa của chúng ta cũng như muốn nói với chú Ghệ Nhật Trường một điều: miếng trầu nên nghệ phu thê, mẹ cha đã đình em về với anh, chưa hết rồi áo tiệm áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Vâng, và xin cảm ơn cô dâu chú Ghệ rất là nhiều. Và xin mời hai bạn của chúng ta hãy tiến về phía trung tâm của sân khấu ạ. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, chắc là ai ai trong chúng ta thì cũng đều có một người cha và một người mẹ. Mẹ thì có công sinh thành, cha thì có công dưỡng dục. Và kính thưa tất cả quý vị, nước biển mênh mông không bao giờ đông đầy được tình mẹ. Mây cao lồng lồng
không bao giờ phụ kính được ông cha. Và ngay giây phút trang trọng này đây thì cô dâu chú rể lại có cái cơ hội để đáp đền lại cái công đức sinh thành dưỡng dục bấy lâu bằng hai ly rượu, một ly rượu yêu thương, một ly rượu hiếu thảo. À vâng, và trước kia cô dâu chú rể dâng rượu lên cho hai vị đại diện bên họ tộc nhà trai, thì chúng tôi xin mời chú rể, xin mời anh hãy qua phía bên này cô dâu cho mượn bó bông. Và ngay giây phút giờ này đây thì chúng tôi xin hai vị hãy chấp nhận cô dâu Mỹ Hoa là nàng dâu hiền, dâu thảo trong gia đình, và bắt đầu từ đây cho phép cô dâu Mỹ Hoa được kêu hai vị bằng cha với mẹ. Nếu mà hai vị đồng ý thì hãy nhận hai ly rượu này của cô dâu và chú rể ạ. Và xin mời nhiếp ảnh của chúng ta hãy lưu lại những khoảnh khắc đáng nhớ này đi ạ. Và cũng ngay giây phút giờ này đây thì chúng tôi xin hai vị hãy chấp nhận chú rể Nhật Trường là chàng rể hiền, rể thảo trong gia đình tài để tiến về phía trung tâm của sân khấu. Và ngay giây phút trang trọng này đây thì chúng tôi xin mời ông bà chủ hôn bên họ tộc nhà trai và ông bà chủ hôn bên họ tộc nhà gái. Chúng ta hãy bắt tay nhau và cùng ly rượu để chụp hình lưu niệm, cũng như là đồng ý cho cô dâu chú rể được thành vợ thành chồng và được sống với nhau đến trăm năm hạnh phúc ạ. Vâng, và xin cảm ơn những tràng vỗ tay của quý vị rất là nhiều. Phải sống thế nào để mẹ được vui, tình cha bao la như núi cao ngang trời. Yêu thương của mọi người, thì chúng tôi, những người thực hiện chương trình, cũng xin thay lời cho ông bà chủ hôn bên họ tộc nhà trai và ông bà chủ hôn bên họ tộc nhà gái. Xin cảm ơn các vị đã không ngại đường xa xa xôi để rồi một chút nắng, một chút gió, một chút bụi đường đã đưa quý vị đến đây để mừng ngày vui của hai bên gia đình, cũng như là ngày hạnh phúc của cô dâu và chú rể. Và một lần nữa, chúng tôi, những người thực hiện chương trình, cũng xin chúc cho mối tình thông gia giữa nhà trai và nhà gái thì càng thêm thắt chặt bền lâu. Và xin cảm ơn các vị rất là nhiều. Và xin mời các vị, chúng ta hãy tiến về vòng tay yêu thương của mọi người để tiếp tục dùng tiệc và cùng nhau tiếp khách ạ. Còn cô dâu chú rể thì chúng ta hãy nán lại trên sân khấu một đôi chút ạ. Chỉ một say thôi, nghĩ tới cha một lần, sau vết chân chiến vẫn đang từng ngày mong ta. Và để tiến hành nghi thức tiếp theo thì chúng tôi xin mời cô dâu chú rể chúng ta hãy tiến về bàn hoa chúc lần thứ hai và cùng nhau tay trong tay cắt chiếc bánh kem tình yêu. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, bánh này bánh nghệ bánh tình, bánh đò bánh trò đôi bạn mình kết nghĩa phu thê, để rồi cùng nhau cắt bánh giao thề hẹn ước trọn đời từ đây, một cắt cho nên duyên vợ chồng, hai cắt cho mặn nồng yêu thương, ba cắt cho vẫn vương tình yêu thương nhớ mãi. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng. Vâng, và xin cảm ơn cô dâu chú rể rất là nhiều. Và xin mời hai bạn chúng ta hãy tiến về phía trung tâm của sân khấu ạ. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. À vâng, và kính thưa tất cả quý vị, chúng tôi cũng như là quý vị đến đây rất là nhiều lý do, nhưng mà lý do duy nhất á là được nhìn thấy cô dâu chú rể tay trong tay, được nhìn thấy cô dâu chú rể hạnh phúc. Và đặc biệt hơn nữa là được nhìn thấy chú rể hôn cô dâu, có đúng vậy không quý vị? Và nếu quý vị nào mà đồng ý mà chú rể mà hôn cô dâu á thì cho một tràng vỗ tay to giả mang con ngang được không ạ? Lớn hơn nữa được không quý vị ơi? Vâng, và xin cảm ơn những tràng vỗ tay của quý vị rất là nhiều. Và trước khi nụ hôn này diễn ra thì Du xin mời chú rể hãy quay về hướng của cô dâu và cô dâu quay về hướng của chú rể. Hai tay của chú rể đặt vào phần mềm nhất của cô dâu. Đúng rồi, phần eo đó. Hai tay của cô dâu đặt lên vai của chú rể. Khá là hay luôn. Muốn hỏi chú rể Nhật Trường. À vâng, và chú rể Nhật Trường thân mến, nếu mà và mãi không thay lòng đổi dạ, chú rể Nhật Trường, chú có đồng ý không ạ? Dạ, vâng đồng ý ạ. Anh có thể nào nói lớn lên một lần nữa cho ba mẹ vợ cũng như là quý vị bên họ tộc nhà gái được nghe rõ một lần nữa được không ạ? Dạ vâng đồng ý ạ. Một tràng vỗ tay cho chú rể được không quý vị ơi? Rồi chuẩn bị hôn nhang. Và theo Du tìm hiểu trên các trang mạng Google cũng như là YouTube á,
Nếu mà trong ngày lễ thành hôn, nếu mà chú rể mà hôn lên trán của cô dâu á, thì sau này cô dâu chú rể chỉ có một người con trai mà thôi. Còn nếu như mà chú rể mà hôn lên gò má của cô dâu á, thì sau này cô dâu chú rể chỉ có một người con gái mà thôi. Còn nếu như mà trong ngày lễ thành hôn, nếu mà chú rể nhật trường mà hôn lên đôi môi nồng nàn tuyệt vời của cô dâu Mỹ Hoa á, thì sau này chắc cú luôn nha quý vị. Sẽ có một trai và một gái nha quý vị. Tôi thì tôi nói vậy thôi. Còn vợ anh thì anh muốn hôn đâu đó anh hôn. Còn quý vị nào mà đồng ý mà chú rể mà hôn lên môi của cô dâu thì cho một tràng vỗ tay trước được không quý vị ơi? Rồi chuẩn bị hôn nha. Hôn mà né né bắt hôn lại đó. Một à. Trời ơi hôn. Lâu lâu giúp mới được chứ. À vâng, và kính thưa tất cả quý vị, lúc mà chú rể mà hôn cô dâu á, quý vị có nghe cô dâu nói một cái câu gì với chú rể không ạ? Hôn nữa đi anh. Chắc là quý vị ở xa, chắc là quý vị không nghe rõ bằng MC, chỉ có mình MC nghe thôi. Lúc mà chú rể mà hôn cô dâu có nói một cái câu như thế này nè: hồi nãy chàng đã hôn em, bây giờ thôi để em hôn lại chàng. Quý vị nào đồng ý cô dâu hôn lại chú rể cho một tràng vỗ tay nữa quý vị ơi. Và nụ hôn lần này diễn ra thì chú rể chỉ được quyền đứng im, mắt lim dim, tim thình thịch. Đặc biệt chú rể không được chu mỏ ra phía trước 1cm nữa, mà để tự động cô dâu sẽ tặng cho chú rể bằng một nụ hôn được không quý vị? Và nếu có thể thì quý vị phiến mãi cho cô dâu một tràng vỗ tay trước được không ạ? Rồi mấy anh âm thanh chuẩn bị. Một, hai, ba. Hùng gì có chút xíu quý vị. Rồi và để chúc mừng ngày vui, ngày hạnh phúc của cô dâu và chú rể, thì ngay giây phút giờ này đây, nếu mà quý vị nào mà có ly bia trên tay hoặc là chai nước trên tay, thì chúng tôi xin mời quý vị chúng ta hãy giơ thật cao lên và cùng nhau đếm 1, 2, 3 vô với cô dâu chú rể để chúc mừng ngày vui, ngày hạnh phúc của cô dâu và chú rể được không quý vị ơi? Những ly bia của quý vị đâu ạ? Chúng ta hãy giơ thật cao lên đi ạ. Và cùng nhau đếm nha. 1, 2, 3 vô. Kéo kéo tay vô. Bao nhiêu hơn màn em với anh, tay đang trong tay vui hát ca. Một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em qua một ca khúc được mang tên là Thao Thức Vì Em. Một lần nữa chúng tôi xin mời tiếng hát của anh Lùng. Yeah.
ở lòng anh ra về. Chẳng ai đây anh lại đến nước huyền trọn muôn đời, là mình luôn luôn có đôi. Em ơi nhớ thương cũng nhớ cả đêm, làm sao quên được phút giây êm đềm. Chờ mong sao cho trời sáng, đúng giờ mình hẹn hò là được quên hết sầu. Nhiều lần chung ước mơ bên nhau ta mùng hơ, quên đi chuyện năm xưa. Em biết chân em thương em tất cả là em, còn gì đẹp bằng lúc ta dừng vậy. Cầu mong sao duyên đẹp đó cuộc đời là được mãi mãi gần cô Trinh qua một ca khúc tự chọn. Gõ cửa trái tim vang anh
Xin chúc chú Tính có dâu mới. Và để giúp cô hôm nay, Hữu Thông xin trình bày nhạc phẩm từ đây là Ngẫu Hứng Bolero. Ngẫu Hứng Bolero. Và để giúp vui hôm nay, tôi Hữu Thông không quên xin chúc quý con cô bác được dồi dào sức khỏe và tràn đầy hạnh phúc. Không em, túi phận chờ người tôi yêu.
mình cay đắng bờ môi. Tháng sáu trời mưa mưa nửa đêm, 29 tàu đêm tin đường người tình. Đêm hoang vẫn chẳng suy tư, mưa đêm tình nhỏ mong chờ, trả lại em trong nhớ ngàn thứ. Chúc mừng chú Tính và cô Chính có dâu đẹp nha. Đêm lẻ thơ một mình man thì còi nhớ, trả lại thêm thì ngày xưa, giờ lại sao trách ai vô tình. Chuyện đêm mưa kỷ niệm nào buồn không em, dấu tình sợ là vội vã, đến tâm sự sao tôi vẫn nhớ. Qua cơn mê yêu người là như thế đó, cô sau tôi vẫn cô đơn, dần hận nào phố đêm mưa. Không em, túi phận chờ người tôi yêu, xin kiếp mình cay đắng bờ môi. Tháng sáu trời mưa mưa nửa đêm, 29 tàu đêm tin đường người tình. Đêm hoang thành phố mưa bay, mưa đêm tình nhỏ mong chờ, trả lại em trong nhớ nhà từ. Đêm hoang thành phố đi từ, mưa đêm tình nhỏ mong chờ, trả lại em. Không sai không về nhá các bạn ơi. Quên nhau. Xanh vàng tím đẹp làm sao, bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hay cong tay sổ hồng, lâu thật lâu mới thấy được ngày vui. Cậu
xanh vàng tím đẹp làm sao bướm bay chậm chờn. Non kéo vôn ngọn tre khăn màu son áo màu vàng. Ôi bà con kế xem mùa cưới chân hai cong tay sự hồng lâu thật lâu mới thấy được ngày vui. Sáng hôm nay quê tôi xa xeo, cô dâu con ý chan nhị điều, cô dâu non dũng gian mà chả nhà ai có ông thầy quý, chả nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngầu thay có con đường quay xôi đầy mong cầu đầy buồn, đây buồn vui hiếm hoi ngày cưới trong thật hay trong buồn cười, xa mà xem mới thấy được ngày vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta học cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chỉ chúng mình đã tính sao chưa. Anh ơi xem người ta học cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi nhìn chúng mình ta tính sao nhỉ. Valik mang tên Chờ Đông ạ. Trời đang mưa, em ơi có phải trời đã sáng đâu? Mùa đông giá băng anh đang chờ, mùa đông mái ấm anh đang tìm, tìm màu áo cưới cho em. Ô hai mắt tình lại không thấy sao khi anh đã nguyện một đời yêu em, dù cho nắng xoáng một vài mơ, dù cho mắt say kia hững hờ, và dù năm tháng thật gần bên anh, cho anh chiếm chặt nụ cười xinh trên. Từ đây những đêm trăng thanh đầy, mình không lẻ loi không ngủ trầu, nguyện cầu ta mãi bên anh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
em xích lại thật gần bên anh, cho anh nở một nụ cười xinh xinh. Từ đây những đêm trăng thanh đầy, mình không lẻ loi không âu sầu, nguyện cầu ta mãi bên nhau. Từ đây những đêm trăng thanh đầy, mình không lẻ loi không âu sầu, nguyện cầu ta mãi bên nhà. Kính thưa gia tộc nhà trai và kính thưa gia tộc nhà gái và tất cả các quan viên hai họ và bà con hàng xóm của gia đình nhà trai, tôi xin thay mặt cho nhà trai xin cầu chúc cho hai con được trăm năm hạnh phúc, cầu mong hai con được mãi mãi bên nhau, chúc cho chu gia của hai bên gia đình được bền chặt, chúc thông gia chúng ta được vui vẻ và sức khỏe. Lời thứ hai là chúng tôi xin được nói lời cảm ơn chân thành đến họ nhà trai trong hai ngày qua đã tiếp đón đoàn nhà gái chúng tôi thật là chu đáo và ân tình, là rất là nồng nhiệt. Đến hôm nay là giờ phút này thì chúng tôi xin được thay mặt nhà trai và nhà gái xin được nói lời chân thành cảm ơn và xin được tạm biệt. Chúng tôi quay về theo đúng cái giờ cái lịch đã hẹn rồi, và chúng tôi xin tạm biệt ạ. Xin được cảm ơn ạ. Sáng nhất và tốt đẹp nhất sẽ đến với các vị. Và để liên tục chương trình thì chúng tôi xin mời tiếng hát của anh Thông qua một ca khúc tự chọn. Rồi cứ xa nhau trong lặng thinh, không hò cùng chẳng tên, đợi đến lúc quay mặt là quên. Ta yêu nhau chỉ mình ta biết, trời chẳng hay đất cũng chẳng biết, không phận cùng chân duyên sao lại tha thiết. Trông như tôi là đôi tình nhân mà mấy khi sống với nhân tình nào dấu sâu, từng đoạn quân không dám công nhận. Từng hờ rồi thiết tha, chẳng quen cũng chẳng hoài là, chẳng sao đâu cũng không phải là phôi pha. Cuối cùng thì mình quên nhau là gì? Là bên đó hay là trong tình gì? Tình có lúc hận, đôi lúc không hận. Còn nắm em được đâu mà mất? Bước đi ngay mà chẳng bước ở lại, làm người cô đơn với nỗi nhớ đêm dài. Vậy ta là ai? Ta có hy vọng cho ai? Chẳng thì dừng, bập bập hối thì đừng. Chẳng ai muốn tôi là đôi tình nhân
khi sống với nhất tình. Nhưng tình đau dấu sâu tận ngõ khuất không dám công nhận. Từng ngờ rồi thiệt hà, chẳng quen cũng chẳng quay là, chẳng sao đâu cũng không phải là hối phán. Cuối cùng thì mình người nhau là gì? Là vết đó hay là sao gì? Tình có lúc thật, đôi lúc không thật, có nắm em được đâu mà mơ. Bước đi ngay mà trong bước ở lại, làm người cô đơn với nỗi nhớ đơn giản. Vì ta là ai, ta có hy vọng trái. Chẳng thì dừng, mặc mà thôi thì đừng, chẳng ai muốn. Có nắm em được đâu mà mất. Bước thì ngay mà chẳng bước ở lại, làm người cô đơn với nỗi nhớ đêm dài. Vì ta là ai, ta có hy vọng trái. Chẳng thì dừng, chẳng thì dừng, mập mờ thôi thì đừng, chẳng ai muốn. Và xin cảm ơn cả khúc của anh rất là nhiều. Và ngay giờ phút giờ này đây thì